Giống như biển cả làm cho tinh sạch mọi sự dơ dáy chảy vào mình. Tấm lòng rộng lớn như biển cả bao la, khoan dung mọi sự lỗi lầm của anh chị em mới thật là tấm lòng đẹp. Tấm lòng rộng lớn như biển là tấm lòng như thế nào? Đó là tấm lòng bao dung lỗi lầm và thiếu sót của anh chị em và làm cho tấm lòng được trong sạch một cách thoải mái. Tấm lòng như vậy không dễ nổi giận hay bộc lộ nóng nảy, nhưng dịu dàng và khiêm tốn, thấu hiểu và bao dung người khác.